Chào mừng các bạn đến với kênh của Crocodile, mình là Croc. Hôm nay chúng ta sẽ đến bộ truyện Crisis on Infinite Earth, tạm dịch là khủng hoảng trên vô vàn trái đất. Sự xuất hiện của Monitor. Vào buổi sơ khai, chỉ có một màu đen vô tận, tối tăm và lạnh lẽo. Một ánh sáng từ từ lớn dần, kèm theo đó là những cơn rung chấn. Trong giây lát, một vũ trụ đã được sinh ra. 1 thành 2, 2 thành 3 và cứ thế vô vàn vũ trụ được sinh ra. Ở một nơi khác, tại một trái đất đang dần tan biến trước sự chứng kiến của một người đàn ông bí ẩn. Tuy nhiên, anh ấy không phải là nguyên nhân của sự diệt vong này. Anh ta chỉ đơn giản là buộc phải chứng kiến những sự hủy diệt trong tuyệt vọng và bất lực. Điểm đến tiếp theo của sự diệt vong là Earth 3. Tại đây, Ultraman và Green Lantern đang sử dụng tất cả sức mạnh của mình trong những nỗ lực cuối cùng để cứu lấy hành tinh này. Owlman và Johnny Quick bất lực. Việc cuối cùng mà họ có thể làm là chờ đợi cái chết mà thôi. Đây là Luthor, siêu anh hùng duy nhất ở đây. Ông cũng bất lực không kém khi phải chứng kiến trái đất của mình trên bờ vực diệt vong. Làn sóng phản vật chất hủy diệt mọi thứ mà nó chạm vào, và Superwoman là một trong những nạn nhân tiếp theo của nó. Cho những ai chưa biết thì Earth 3 này là bạn thể đối lập so với những trái đất khác. Liên minh công lý thì trở thành tổ chức tội phạm. Superman là Ultraman, Batman là Owlman, Flash là Johnny Quick. Còn siêu tội phạm Lex Luthor tại trái đất này là siêu anh hùng duy nhất ở đây. Không thể làm được gì hơn. Luthor đành bay về nhà với vợ và đón xem vợ anh ấy là ai. Không ai khác ngoài Lois, người mà trên dòng thời gian chính của DCU được biết đến là vợ của Superman. Với con trên tay, Lois nức nở, không muốn đứa bé phải chết cùng với bố mẹ nó. Mặt khác, luồng ánh sáng đang nuốt trọn Johnny Quick và Owlman. Green Lantern cũng đang chống chọi với nó. Luthor đặt con mình vào tên lửa với hy vọng có thể cứu lấy nó khỏi sự hủy diệt. Người đàn ông lạ mặt lúc đầu xuất hiện và tự xưng mình là Brian. Bất cứ nơi nào mà anh xuất hiện thì nơi đó sẽ bị hủy diệt. Ultraman lao thẳng vào luồng sóng phản vật chất và tan biến. Những người còn lại cũng tan biến theo. Luthor và Lois trao nhau nụ hôn cuối cùng, hẹn gặp nhau ở thiên đường. Người duy nhất còn sống sót của Earth 3 là con trai của họ, Alexander Luthor. Cậu nằm trong tên lửa và bay vào không gian. Tên lửa va vào và đáp xuống tại vệ tinh bị bao quay quanh Earth 1 của Liên minh công lý. Trên một vệ tinh khác, một người được gọi là Monitor triệu tập trợ lý của ông ta là Layla. Monitor hướng dẫn Layla du hành đến nhiều trái đất khác nhau để tập hợp một nhóm những người có siêu năng lực. Layla sử dụng sức mạnh để tạo ra các phiên bản sao chép của chính mình và gửi họ đến các trái đất khác nhau. Lúc này, Layla trở thành Harbinger. Trong khi đó, Monitor chuẩn bị thu nhận Alexander Luthor, người đầu tiên trong số các bản sao của Harbinger, du hành đến Earth 1 để triệu tập vua Soliva từ Gorilla City. Lúc đầu, Soliva không muốn đi theo Harbinger, nhưng anh đấu không lại cô ấy và bị dịch chuyển đi. Bản thể tiếp theo của Harbinger du hành đến trái đất của thế kỷ 30 để triệu hồi Dawstar của quân đoàn siêu anh hùng. Bản sao thứ 3 đi tới Earth 2 của năm 1942 để nhờ sự trợ giúp của Firebrand. Tại Chicago của Earth 4, Lobito đang chiến đấu với bọn tội phạm thì Harbinger lại xuất hiện và chiêu mộ anh ấy. Một bản sao khác của Harbinger du hành đến Atlantis trước Đại Hồng Thủy từ 45.000 năm trước để tìm phù thủy Aaron. Tuy nhiên, một cái bóng đen tấn công và điều khiển cô ấy. Một phiên bản khác của Harbinger tìm thấy Psycho Pirate từ dòng thời gian hiện tại của Earth 2. Cô đưa anh ấy một chiếc mặt nạ Medusa để giúp anh ấy tránh khỏi những cơn đau đầu. Tiếp theo, một Harbinger khác cũng đã tìm thấy Aaron và sau một hồi giao đấu khiến anh ta rơi xuống vực thẳm. Cô cũng đã dịch chuyển anh ấy tới vệ tinh của Monitor. Tại dòng thời gian hiện tại của Earth 1, Firestorm tìm đến nơi giam giữ Killer Frost và rã đâm cho cô ta, nhưng sau khi được giải thoát, cô ấy lập tức tấn công anh ấy. Lúc này, Harbinger và Psycho Pirate xuất hiện. Psycho Pirate sử dụng sức mạnh của mặt nạ Medusa để khiến Killer Frost phải lòng Firestorm. Tại vệ tinh của Monitor là một căn phòng đầy những anh hùng và ác nhân. Trước khi họ có cơ hội thích nghi với nơi xa lạ này, thì một đám ác quỷ bóng tối tấn công họ. Những anh hùng phải hiện ra sức chống trả bằng tất cả sức mạnh của mình. Và đến khi Monitor xuất hiện với một chùm ánh sáng rực rỡ xua tan đi bóng tối. I'm Monitor. Chiến đấu với bên đời bóng tối. Rồi thời đầu đá, Andro chờ đợi. Rồi anh lao xuống. Anh rơi lên lưng một con ma mút, dẫn chúng tránh xa khỏi bộ lạc của mình. Đang vui mừng trong chiến thắng thì anh đâm sầm vào một cành cây. Vừa mới hoàn hồn thì anh đã nhìn thấy một hình ảnh của thành phố hiện đại. Bộ lạc của anh chưa kịp nhìn thấy nó thì hình ảnh đó đã biến mất. Trái đất ở tương lai, thế kỷ 30, các thành viên của quân đoàn siêu anh hùng phát hiện ra những con voi ma mút chạy náo loạn trong thành phố. Colossal Boy vừa hóa khổng lồ định bắt chúng thì chúng đã đột nhiên biến mất. Tại Earth 1, ở thành phố Gotham, Joker vừa bắn chết một người. Batman lao ra từ cửa sổ, cố gắng trấn áp kẻ thù, nhưng Joker đã dùng một bông hoa bắn keo để dính Batman xuống đất. Đột nhiên một hình ảnh đáng sợ của Flash xuất hiện trước mặt họ. Anh cảnh báo về ngày tận thế. Joker thừa cơ hội bắn Batman, nhưng đã bị boomerang của Batman hất văng cậu xuống đi. Trong lúc Batman phân tâm, hắn lẻn chuồn đi. The Flash tan biến khi đang cố gắng nói chuyện với Batman. Trên vệ tinh của Monitor đã tập hợp đầy đủ các anh hùng và ác nhân. Monitor cảnh báo làn sóng phản vật chất đang quét qua vũ trụ, hấp thụ toàn bộ thực tại. Monitor cũng đã thiết lập một số thiết bị của mình tại nhiều thực tại khác nhau để ngăn chặn bức tường phản vật chất. Anh ta yêu cầu các anh hùng du hành đến những thực tại đó để kích hoạt từng thiết bị. Không ai thực sự tin tưởng Monitor, tuy nhiên họ vẫn phải làm theo lời của anh ta.
Superman của Earth 2, của Soliva, Downstar du hành đến Earth S, thế giới của Kamandi, thấy Kamandi đang chờ lên một tòa tháp vàng. Superman kịp giữ lấy Kamandi khi anh bị trục tay. Các anh hùng nhận ra rằng tòa tháp này là thiết bị mà Monitor đã nói đến. Đám ác ma bóng tối đến để phá hoại tòa tháp. Downstar cùng các anh hùng khác ra sức chống trả. Không may Kamandi đã bị thương do chạm phải bàn tay của con quái vật. Trở lại vệ tinh của Monitor, ông yêu cầu Harbinger đưa Alexander Luthor ra từ căn phòng thính. Harbinger bị ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng Alexander Luthor đã lớn nhanh như thánh giống. Từ đứa bé sơ sinh bây giờ đã trở thành một cậu bé 8 tuổi. Iron, Obsidian và Psycho Pirate đến Atlantis cổ đại. Đây cũng là nơi mà Moria đột ngột bị dịch chuyển tới. Moria nhanh chóng bị lung lay trước sự thao túng cảm xúc của Psycho Pirate, khiến anh ta cười ngặt nghẽo. Moria phàn nàn Psycho Pirate dừng tay. Đột nhiên một luồng pháp thuật của Iron bắn thẳng vào Psycho Pirate, giúp giải thoát Moria khỏi sự thao túng. Hành động này của Iron khiến cho Psycho Pirate tức giận và mở cơn bão với Iron. May mắn thay, Obsidian đã giúp bảo vệ Iron khỏi sự thao túng cảm xúc của Psycho Pirate. Lúc này đột nhiên xuất hiện một luồng ánh sáng di chuyển Psycho Pirate biến mất, đưa anh ta đến một căn phòng tối. Sau đó một giọng nói dữ tợn vang lên và yêu cầu anh ta phải làm theo mọi mệnh lệnh của hắn. Psycho Pirate khiếp sợ khi thấy khuôn mặt của mình bị người bí ẩn này làm cho biến mất. Anh lập tức đồng ý vô điều kiện mọi mệnh lệnh mà hắn đưa ra. Hồn kết của vũ trụ. Harbinger bước vào vùng điều khiển của Monitor khi ông đang tiếp tục thử nghiệm trên cơ thể Alexander Luthor. Luthor đang già đi với tốc độ nhanh chóng và bây giờ độ vật lý của cậu đã tương đương với trẻ vị thành niên. Monitor phát hiện ra Luthor có cả năng lượng vật chất và phản vật chất. Ông tin rằng anh ta có thể nắm giữ chìa khóa để ngăn chặn cuộc khủng hoảng này. Và khác, Harbinger vẫn bị ảnh hưởng bởi một thế lực đen tối. Cô rời khỏi vệ tinh của Monitor và báo cáo tất cả những thông tin với chủ nhân mới của mình. Trên Earth One, vào thế kỷ 30, Flash chạy trên đường phố trong tuyệt vọng. Anh cố trốn khỏi những cơn thiên tai. Trong lúc đó, anh nhìn thấy một làn sóng phản vật chất đang tràn ra phía xa. Các phân tử trong cơ thể anh rung lên, khiến Flash quay ngược thời gian. Vào thế kỷ 30, làn sóng phản vật chất đã đến Earth One. Nó từ từ nuốt chửng mọi thứ trên đường đi của mình. Teen Titans phối hợp với Outsiders để cứu càng nhiều người càng tốt. Superman đã kịp thời xuất hiện để cứu Wonder Girl. Batman cũng đã đến giúp một tay. Mặc dù Batman chẳng giúp được gì, chắc anh đến để cầu nguyện. Corey chỉ biết bắn tia năng lượng của mình trong vô vọng. Cô không muốn mình phải mất thêm bất cứ hành tinh nào nữa. Đột nhiên, Batman đã nhìn thấy Flash xuất hiện lần nữa. Anh hét lên trong đau đớn và kinh hoàng khi bị kéo vào một không gian khác và biến mất. Trong không gian, tàu vũ trụ hình sỏi dầu của Brainiac đang phân tích tiến trình của làn sóng phản vật chất. Anh thấy rằng cách duy nhất để bảo toàn mạng sống là ngăn chặn đa vũ trụ khỏi sự diệt vong. Brainiac bay đi tìm người bạn cũ của mình là ác nhân Lex Luthor. Trong khi đó, Blue Beetle, Dr. Polaris và Geo-Force đến Moscow vào mùa xuân năm 1944. Moscow hiện đang bị Đức Quốc xã chiếm đóng và chúng cũng đang cố gắng ngăn chặn bất kỳ ai tiếp cận tháp năng lượng của Monitor. Các lực lượng quân đội Mỹ cũng có mặt như Easy Company, Losers, Huntington. Trong khi các anh hùng chiến đấu với Đức Quốc xã, họ cũng phải đối đầu với một đám ác quỷ bóng tối. Các ác ma bóng tối này đã giết chết các binh lính của đại đội Easy Company và đại đội Losers. Đúng là cái tên nói lên tất cả. Blue Beetle cũng đang sự up siêu đao khi bị các anh bóng chơi hội đồng. Quay lại Earth Edge, Superman, Earth 2, Downstar, Soliva, Kamandi bất lực đứng nhìn bầu trời đang chuyển dần sang màu đỏ thẫm. Có những cơn bão sấm chớp nổi ra xung quanh họ. Những vết thương của vua khỉ Soliva đã trở nên trầm trọng hơn. Cuối cùng anh cũng về với Hoa Quả Sơn. Trong khi đó, Cyborg, Villain, Simon và Firebrand xuất hiện tại thị trấn Audi, Texas vào năm 1879. Họ gặp gỡ một số anh hùng phía Tây Nam, bao gồm Nighthawk, Scout Hunter, Bad Lash, Johnny Thunder và John Haas. Hai thế hệ của con cháu và ông bà tổ tiên cùng nhau hợp lực để bảo vệ tòa tháp của Monitor. Đột nhiên, các ác ma bóng tối xuất hiện từ khắp lối, khiến các anh hùng bối rối. Màn giao tranh lần nữa đã xảy ra. Trong khi chiến đấu chống lại tên ác ma, Nighthawk không may bị tiêu diệt bởi làn sóng phản vật chất. Tại thế kỷ 30, quân đoàn siêu anh hùng cũng gặp phải một thảm kịch tương tự. Trong khi giải cứu những người dân ở Anh, Psycho trở thành mồi cho luồng năng lượng phản vật chất. Trở lại với tinh của Monitor đang chứng kiến hồi kết của những vũ trụ bị bao phủ bởi ánh sáng của năng lượng phản vật chất. Cũng vào lúc này, Harbinger dưới sự kiểm soát của chuyên nhân mới, cô tạo ra một luồng năng lượng hướng vào phía Monitor. Cái chết của Monitor. Trên đỉnh của một tòa nhà tại thành phố Earth One, Supergirl đang an ủi Batgirl khi cô ấy cảm thấy chán nản. Ít lâu sau đó, Supergirl sử dụng thiên lý nhãn của mình và nhận thấy một chiếc máy bay đang rơi vào làn sóng phản vật chất. Lập tức cô bay đến để cứu người phi công trước khi chiếc máy bay chỉ còn lại những mảnh vụn. Mariah đến Earth 6, nơi đang đứng trên bờ vực của sự diệt vong. Tại đây, anh đối đầu với gia đình siêu anh hùng hoàng gia của Lordfall, Lady Quark và Bridget Fern do anh bị hiểu lầm là người đã gây ra tai họa cho nơi này. Lordfall bị đánh văng ra sau một cái chạm vào Mariah. Ngay sau đó, làn sóng phản vật chất đã nuốt trọn chồng và con gái của Lady Quark trước sự chứng kiến của bà. Lady Quark là người duy nhất được Mariah đưa ra khỏi vũ trụ an toàn. Tất cả những gì còn lại là một màu trắng. Trong khi đó, Monitor chuẩn bị tạo ra một anh hùng mới để giúp anh ta trong nhiệm vụ của mình bằng cách bắn một tia năng lượng ion và một chòm sao vô định trong chòm sao chất nữ của vũ trụ Earth One, từ đó tạo ra một luồng năng lượng mặt trời mạnh mẽ truyền đến trái đất. Nó được chứng kiến tại đài quan sát của tiến sĩ Kimiyo Hoshi, người đã mắng mỏ nhân viên của mình khi cô ấy sử dụng kính thiên văn để quan sát hiện trường hủy diệt. Ngay sau tiếng thất thanh, luồng pháo sáng đã đưa cô ra khỏi phòng thí nghiệm trước sự ngỡ ngàng của đồng nghiệp và cha cô.
Tại nơi Psycho Pirate bị bắt giữ, bóng đen của người bí ẩn đang quan sát Red Tornado trên màn hình và với sức mạnh của mình, ông dịch chuyển anh ta đến. Ở Earth 2, Firestorm và Killer Frost vẫn còn fall in love dưới tác dụng của năng lượng điều khiển cảm xúc bởi Psycho Pirate. Cả hai cùng Shining Knight phối hợp để bảo vệ tòa tháp của Monitor. Ba anh hùng giao chiến với các ác ma bóng tối nhưng không ăn thua gì, chúng hợp nhất và tạo thành một ác ma khổng lồ. Các ác ma khổng lồ này cũng xuất hiện trong những chiều không gian khác trước sự ngỡ ngàng của mọi người. Trong dòng thời gian hiện tại của thủ đô Earth One, các siêu anh hùng nhìn thấy một người phụ nữ trong trang phục tương tự của Dr. Light. Cô ấy chính là Kimi Yohoshi, người được tạo ra từ nguồn năng lượng ion của Monitor. Cô cố gắng cảnh báo những anh hùng tránh xa tòa tháp và thổi bay họ bằng một luồng ánh sáng. Katana nhận ra rằng Dr. Light này không phải là kẻ thù của họ mà là một đồng minh. Superman nói với Dr. Light rằng anh ấy đã nắm rõ tình hình và chỉ muốn giúp đỡ. Ở trên vệ tinh, Monitor đang quan sát các người hùng dũng cảm, cố gắng bảo vệ các vũ trụ một cách vô vọng. Khi Pariah xuất hiện, Monitor tiết lộ với anh ta rằng anh phải sống thay vì chết để chịu trách nhiệm về những việc làm của mình. Họ cùng nhau quan sát những con người có siêu sức mạnh đang gồng mình để chiến đấu với nhà tận thế trước những trái đất đang từ từ bị gặm nhấm bởi làn sóng ác quỷ. Trước khi Monitor kịp nói gì thêm, Harbinger xuất hiện, tâm trí cô bị điều khiển bởi thế lực kẻ thù. Cô tấn công Monitor bằng một luồng năng lượng khiến anh bị thương và lăn ra đất. Pariah ôm Monitor trong lòng gào thét, nước mắt tuôn rơi. Pariah thương tiếc khi nhận ra rằng cái chết của Monitor cũng chính là cái chết của tất cả hy vọng. Cũng trong lúc này, các anh hùng của Earth One, Earth Two đang ngắm nhìn thế giới của họ bị tiêu diệt bởi năng lượng phản vật chất và dần tan biến vào hư vô. Sự sáp nhập. Trên vệ tinh của Monitor, Harbinger lấy lại ý thức và nhận ra cô ấy vừa giết chết Monitor. Pariah hẹn hỏi tại sao cô lại làm như vậy, nhưng Harbinger không còn nhớ chuyện gì đã xảy ra. Đột nhiên, xuất hiện một hình ảnh của Monitor. Anh ta nói với họ rằng anh đã biết trước về cái chết của mình dưới tay Harbinger và không có ý đổ lỗi cho cô để có thể bảo vệ được các vũ trụ còn lại. Anh ta đã biến cơ thể mình thành một ống dẫn năng lượng. Sau cái chết của anh ta, bản thể còn lại của Monitor biến Earth One và Earth Two thành một Nether World, giữ cho họ an toàn trước những cuộc tấn công của kẻ thù, ít nhất là ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, chính do sự vội vàng đó, tất cả thời gian của các trái đất khác nhau đã hòa là một. Alexander Luthor lúc này cũng đã trở thành một cậu thiếu niên. Cậu bước vào phòng và nghe những lời chân chối cuối cùng của Monitor. Tuy đã chết, nhưng bản thể Monitor vẫn luôn còn đó. Nó đã đem đến sự sống cho toàn nhân loại. Ba người họ cầu chúc cho anh ấy có thể yên nghỉ nơi thiên đường. Trong vũ trụ vạn vật chất, một thế lực đen tối, độc ác đang tăng thêm cho Psycho Pirate khả năng kiểm soát cảm xúc để hắn có thể thao túng Flash và Red Tornado. Đồng thời, hắn cũng hứa sẽ cho anh những thế giới riêng của mình để thống trị. Trên Earth One, các mốc thời gian khác nhau đang xen kẽ lẫn nhau. Khủng long, những chiếc máy bay thời thế chiến tồn tại qua những tòa nhà chọc trời của ngày nay và những con tàu kỳ lạ từ tương lai xa xôi. Trở lại vệ tinh của Monitor, Alex, Pariah và Harbinger cùng nhau triệu tập một nhóm vô số anh hùng từ Earth One và Earth Two. Họ giải thích tình hình hiện tại rằng các vũ trụ phải được xếp lại và trở thành một vũ trụ duy nhất một lần nữa. Nếu không, tất cả các thế giới sẽ bị hủy diệt. Các thành viên của Relented Corps bay đến Oa để tìm kiếm sự giúp đỡ từ những người bảo vệ vũ trụ, nhưng họ đã bị cuốn vào một cuộc tấn công không lường trước được. Trên Earth One, các anh hùng khác đang tiếp tục giúp đỡ trong tình cảnh hỗn độn này. Batman mời các anh hùng và nhân vật phản diện vào động dơ để bàn kế hoạch. Tại đây, họ phát hiện nhóm người tiền sử, một khung cảnh kỳ lạ của sự gặp gỡ giữa những người hiện đại và tổ tiên của họ. Starfire cùng với Killer Frost và Firestorm bay đến Nga để giúp Red Star xử lý một con khủng long. Năng lượng điều khiển cảm xúc của Psycho Pirate lúc này đã mất tác dụng với Killer Frost. Cô trở nên ghét Firestorm như mọi khi. Trong khi đó, tại vũ trụ vạn vật chất, tên ác quỷ kiểm soát Red Tornado và tái cấu trúc lại cơ thể của anh ta để thực hiện tham vọng của mình. Red Tornado bị biến thành một cơn bão năng lượng. Cơn bão này tràn qua trái đất khiến Earth One và Earth Two bắt đầu từ từ hợp nhất với nhau. Mọi người nhìn thấy những hình ảnh giống như hồn ma của những người từ thế giới song song. Wildcat cứu một cô bé khỏi những mảnh vỡ của cơn bão, nhưng đồng thời chân của anh cũng bị dập nát trong lúc đó. Sau một cú nổ lông trời thì cơ thể của Red Tornado đã rơi xuống đống đổ nát. Tất cả các anh hùng đang quay quanh Wildcat bị thương nằm trên đất. Tuy vết thương không thể giết chết anh, nhưng cũng đủ làm anh tàn phá suốt đời. Sau đó tất cả mọi anh hùng và ác nhân đều đồng ý tham gia cùng với Alex để bảo vệ trái đất, ít nhất là đến khi trái đất được an toàn. Trên vệ tinh của Monitor, một cơn rung lắc dữ dội khiến vệ tinh bị nổ tung dưới sự thao túng của kẻ giấu mặt bí hiểm. The Flash đã thoát khỏi sự kiểm soát cảm xúc của Psycho Pirate và yêu cầu được nhìn thấy khuôn mặt của kẻ đã bắt cóc anh. Dưới con mắt ngạc nhiên của cả Flash và Psycho Pirate, kẻ thù từ từ bước tới và giới thiệu mình. Call me Daddy. Call me Monitor. Tuy nhiên, Monitor này không giống với Monitor vừa mới chết. Hắn ta là Anti-Monitor, với vẻ ngoài bằng máy móc và đôi mắt đỏ rực hung tợn. Earth X sẽ là một trong những nạn nhân tiếp theo của hắn. Tại trái đất này, những người hùng có tên gọi Freedom Fighters lao vào luồng năng lượng phản vật chất trong những nỗ lực cuối cùng để cứu lấy trái đất. Mình xin bổ sung thêm về Earth X hay còn là Earth 10 là nơi mà phát xít Đức đã giành chiến thắng trước phe đồng minh trong Thế chiến thứ hai. Các siêu anh hùng ở đây được gọi là Freedom Fighters, các chiến binh tự do gồm có Uncle Sam, Firebrand, Black Condor, Starman, Human Bomb, Phantom Lady và Ray. Sự hủy diệt của ba trái đất.
Anti-Monitor hả hê, vì Monitor đã chết, giờ anh ta chỉ cần hấp thụ năng lượng của kẻ thù, cũng như năng lượng của ba vũ trụ vật chất còn lại, và tiêu diệt những anh hùng trên trụ sở vệ tinh để có thể đạt được sức mạnh tối thượng. Anti-Monitor ban cho Psycho Pirate yêu ước về một thế giới mà anh ta có thể tự do thống trị. Anti-Monitor làm cho Psycho Pirate nhìn thấy ba trái đất thuộc ba vũ trụ. Tiếp theo, hắn làm cho sức mạnh kiểm soát cảm xúc của Psycho Pirate tăng lên một mức đáng kinh ngạc, ảnh hưởng đến cả ba trái đất, điều khiển những người anh hùng và người dân trên trái đất, làm cho họ tự lao vào làn sóng phản vật chất, chỉ coi những anh hùng trên vệ tinh của Monitor là không bị ảnh hưởng. Trong lúc này, các anh hùng cố gắng giải cứu lẫn nhau, thoát khỏi vệ tinh của Monitor khi nó đang dần nổ tung. Briar hét lên, vì thế mình tiếp tục bị dịch chuyển đi nơi khác. Alexander Luthor cố gắng sử dụng sức mạnh của mình để cứu lấy các anh hùng trên tàu, nhưng Harbinger đã ngăn anh ta lại, và thay vào đó, cô bay vào bùa năng lượng. Ngay khi Harbinger hợp nhất trở lại hình dạng ban đầu của mình là Layla, thì vệ tinh phát nổ, trở lại Earth 2, Ted Grant, Wildcat bị thương nặng, được Puny Alrat đưa về căn hộ của mình để nghỉ ngơi. Yuri Alrat cố gắng an ủi người bạn tàn phế của mình. Bên ngoài căn hộ, Yolanda Motes quan sát họ từ cửa sổ, cô tầm hứa rằng Wildcat sẽ quay trở lại. Trên Earth 1, ác nhân Lex Luthor được dịch chuyển từ trong một cơn lốc xoáy đến phi thuyền của Brainiac, nơi anh nhìn thấy đồng đội cũ của mình đang trong hình dạng mới, sẵn sàng chinh phục vũ trụ. Trên Earth X, nơi hiện đang bị nuốt chửng bởi làn sóng phản vật chất, nhưng họ cũng thấy rằng trong làn sóng có sự xuất hiện của Harbinger, cô đang cố gắng làm điều gì đó. Họ nhanh chóng phát hiện ra mọi người do bị ảnh hưởng bởi năng lượng điều khiển cảm xúc của Psycho Pirate khiến họ tiến về phía làn sóng phản vật chất như thiêu thân. Northwind từ trên cao bay xuống để ngăn chặn họ, nhưng các chiến binh tự do bị điều khiển tâm trí để tấn công anh ta. Double sử dụng sức mạnh của mình để tạo ra một hàng rào ánh sáng, ngăn những người bị Psycho Pirate thao túng cảm xúc tiếp cận với làn sóng hủy diệt. Cùng lúc đó, cô bị Ray tấn công, nhưng may mắn thay, Hawkman của Earth 2 đã kịp đón lấy cô. Trong khi đó, tại vũ trụ phản vật chất, Psycho Pirate như phát điên vì nguồn sức mạnh mà anh ta nhận được quá lớn, có thể thao túng cả ba trái đất. Một số anh hùng khác được đưa đến Earth 4, nơi họ nhìn thấy làn sóng phản vật chất đang nuốt chửng trái đất. Giữa một cơn mưa bão, Azrael phát hiện Blue Beetle lơ lửng trên đầu và cố gắng theo dõi anh ta, nhưng bị Captain Atom cho nổ tung và rơi xuống. Nightshade và Peacemaker tham gia vào cuộc chiến trên mặt đất cùng với Judo Master, người đã tấn công Katana vì tưởng cô là người của Đức Quốc xã. Jagarik ngăn không cho Thunderbolt lao vào làn sóng tử thần. Trong cái, Blue Beetle vẫn không thoát khỏi được sự điều khiển tâm trí, cứ thế điều khiển chiếc phi thuyền lao về phía luồng ánh sáng phản vật chất. Trở lại Earth 1, Aquaman cùng với Aqualad và Aquaker khám phá ra rằng các thành phố dưới nước của Chatonis và Posidonis đã biến mất cách bí ẩn. Khi họ bơi ra, Black Manta và Ocean Master đang ở phía xa để theo dõi họ. Dolphin lập tức nhận ra điều khả nghi và bơi ra sau chúng. Nhóm anh hùng cuối cùng từ vệ tinh của Monitor xuất hiện trên Earth S, nơi Challenging khi đang trong hình dạng của một con voi bị Captain Marvel ném qua một tòa nhà bằng gạch. Supergirl cố gắng thuyết phục nhưng Captain Marvel chỉ đáp lại bằng nắm đấm. Cole dùng hàng rào pha lê để ngăn chặn mọi người lao vào làn sóng phản vật chất. Còn đây là hình ảnh Wonder Woman đang vui vẻ chơi kéo co với Mary Marvel. Sau đó Captain Marvel Cheer tấn công cô, khiến cô ngã ra sau. Black Canary dùng tiếng rên của Trần Đức Bo làm choáng váng cả Mary Marvel và Captain Marvel Cheer. Lúc này, hình ảnh của Harbinger trong làn sóng phản vật chất khiến Wonder Woman chú ý. Cô ấy tự hỏi rằng Harbinger đang làm gì. Ngay sau đó, ba vũ trụ rung chấn khi được dịch chuyển vào Netherverse thông qua sức mạnh của Harbinger. Psycho Pirate đang mất kiểm soát trong việc điều khiển cảm xúc của hàng tỷ người. Với tất cả sức mạnh bị tiêu hao, Harbinger trở lại thành Layla. Cô và Alexander Luthor đang trên một tiểu hành tinh, nhìn ra năm vũ trụ đang dần hợp nhất và tiêu diệt lẫn nhau. Trở lại Earth 2, Alan Scott, Power Girl và Johnny Quick truy tìm dấu vết của Star, Sapphire, Dagaton và Despot khi cả ba người họ đột nhiên biến mất, khiến các anh hùng băn khoăn không biết họ đã đi đâu. Trở lại căn hộ của Ted Grant khi anh ấy đang nghỉ ngơi trên giường bệnh của mình. Trong khi đó, Yolanda Motes bây giờ lần đầu xuất hiện trong trang phục mới của mình. Cô tự gọi mình là Wildcat. Cái chết của Supergirl. Rhea đột nhiên xuất hiện tại tiểu hành tinh, nơi mà Layla và Luthor đang đứng. Cả ba người họ cùng hợp sức để dịch chuyển những người đại diện từ những trái đất còn sống sót. Tại Earth S, Internet nhân Sivana và Epic thì từ biến mất ngay trước mắt của Captain Marvel, và nơi chúng được dịch chuyển đến là phi thuyền hình sọ của Brainiac. Một nhóm anh hùng được chọn từ năm vũ trụ còn sót lại. Họ được dịch chuyển đến với sự giúp đỡ của Barrier. Layla tiết lộ cho họ nguồn gốc của các vũ trụ và họ đang cố gắng bảo vệ. Corona, một nhà khoa học trên thế giới của OA, đã thực hiện một thí nghiệm bị cấm về sự hình thành của vũ trụ, thứ sẽ gây hậu quả nguy hiểm. Nó không chỉ tạo ra vũ trụ phản vật chất xấu xa, mà nó còn tạo ra vô số bản sao của vũ trụ vật chất dương, và OA là hành tinh duy nhất không bị sao chép. Nhưng trong vũ trụ phản vật chất có một hành tinh họ hàng của nó được gọi là World, quê hương của những Thunderer. Corona bị trục xuất khỏi thế giới của OA, và kể từ đó, dân tộc OA cố gắng trục lợi lầm của mình thông qua việc thành lập cả Manhunters và Green Lantern Corps. Trên mặt trăng của OA và World, hai sinh vật tuy cùng bản chất nhưng lại trái ngược nhau xuất hiện, cả hai trở thành Monitor và Anti-Monitor. Monitor của vũ trụ vật chất dương chỉ muốn tìm hiểu kiến thức về vũ trụ, trong khi Anti-Monitor lại muốn kiểm soát nó, tạo ra một đội quân chiến binh được gọi là Thunderers và biến một trong số chúng thành quỷ bóng tối. Hai Monitor trở nên quen biết nhau và gây chiến với nhau cho đến khi một cuộc tấn công khiến cả hai bất tỉnh đến thời điểm hiện tại. Orion vào thời điểm đó là nhà khoa học hàng đầu trên trái đất của anh ta, sử dụng các kỹ năng của mình để biến thế giới trở thành một thiên đường. Tuy nhiên, anh ấy lại đi vào vết xe đổ của Corona.
Anh cố gắng tìm cách kiểm tra nguồn gốc của vũ trụ, bất chấp những lo ngại từ người dân về việc vũ trụ có thể bị phá hủy. Không để tâm đến những người khác, Boriah đã thiết lập một cái phòng thí nghiệm, nơi mà anh ấy có thể vào một không gian của vũ trụ bởi vật chất để quan sát sự hình thành của vũ trụ. Khi anh ta làm vậy, lối vào của anh ta đã tạo ra một phản ứng di truyền, từ đó tạo ra một làn sóng phản vật chất phá hủy vũ trụ của mình, khiến Boriah mắc kẹt trong không gian. Tuy sống sót, nhưng anh rất ân hận về những lỗi làm tai hại của mình. Với sự hủy diệt của vũ trụ, Monitor của vũ trụ phản vật chất được biết đến là Anti-Monitor đã thức tỉnh, hấp thụ sức mạnh từ sự hủy diệt đó. Sự hủy diệt cũng đã thức Monitor của vũ trụ vật chất dương. Khi tỉnh giấc, anh ấy tìm kiếm Boriah với mục đích cứu đau vũ trụ. Alexander Luthor đã sử dụng sức mạnh của mình để mở một cánh cổng giữa hai vũ trụ. Nhóm anh hùng bay qua cánh cổng này để đi về phía bên kia theo sự dẫn dắt của Boriah. Họ hướng đến một tiểu hành tinh là pháo đài của Anti-Monitor. Bên trong, Anti-Monitor đang quan sát các anh hùng và ra lệnh cho Psycho Pirate sử dụng sức mạnh của mình để chống lại họ. Psycho Pirate nói rằng sức mạnh kiểm soát cảm xúc của anh ta cần thời gian để nạp lại. Anti-Monitor tức giận hất văng Psycho Pirate ra. Đồ ngu, đồ ăn hại. Ngay sau đó, các anh hùng chiến đấu với những bức tượng sống xuất hiện từ pháo đài và chúng có thể tự hồi sinh dù cho bị phá hủy thành từng mảnh vỡ. Bức tượng sống ấy đã đánh cho Man of Steel ra bả. Các anh hùng nhận ra rằng sức mạnh của họ yếu dần trong vũ trụ phản vật chất. Tuy nhiên, Superman của Earth One và Dr. Light cố gắng đến được trung tâm của pháo đài, nơi họ nhìn thấy cỗ máy hấp thụ năng lượng bị chìm sao đôi. Đây chính là thứ làm cho các vũ trụ hợp nhất với nhau. Vì thế, Superman của Earth One định tiêu diệt nó, nhưng bất ngờ bị Anti-Monitor tấn công bằng một vụ nổ cực mạnh. Tiếng thét của anh ta thu hút sự chú ý của người em họ là Supergirl. Ngay sau đó, cô đã giao chiến với Anti-Monitor trong trận chiến sức mạnh, phá hủy áo giáp bên ngoài của hắn và cô đồng thời phá hủy luôn cỗ máy hợp nhất vũ trụ. Dr. Light thấy Supergirl bị thương và muốn đưa cô ra ngoài, nhưng Supergirl từ chối. Cô nói đó là sứ mệnh của cô. Anti-Monitor tấn công cô bằng một vụ nổ năng lượng khổng lồ. Trước sự chứng kiến của người anh em họ Kal-El, Anti-Monitor lập tức trốn vào phi thuyền để hồi phục lại sinh lực. Superman của Earth One ôm xét người em họ Kara trong tay, hét lên thề rằng sẽ báo thù cho cô. Superman Earth Two khuyên anh ta đi theo các anh hùng trở về vũ trụ của họ trước khi pháo đài của Anti-Monitor sụp đổ. Trở lại Earth One, các anh hùng tụ họp để tổ chức một buổi lễ tưởng niệm. Parker là người đại diện. Cô nói rằng Kara là một anh hùng, cô ấy sẽ không bao giờ bị lãng quên. Sau đó, Superman Earth One quấn xác Kara trong chiếc áo choàng và đưa cô đến New Krypton để chôn cất. Nếu thích video thì các bạn nhớ nhấn đăng ký và chuông thông báo để xem thêm nhiều video mới nhé. Đừng quên bấm like, share cũng như comment để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn rất nhiều.